Mình tính rồi 60 71 thôi. Đó, 60 71 32 ly. Tính từ cái chỗ cao nhất thì nó là khoảng 57 ly. Ở đây nó có cái răng thấy không? Đó, đây lỗ 1/2 là 12 ly 7 ha. Đó, 12 ly 7. Lỗ này 21 ly rồi. Đó, thấy không? Đó, thì nó dao động từ catalog ghi là mở được từ 33 đến 42 ha. Từ đo từ cái mép sát vào đây luôn là nó 42 ly rồi, thấy không? Đây là cái con lăn của nó nè, con lăn của nó có rãnh nè, bên trong đây nó cũng có rãnh luôn. Đó, thấy không? Bên trong đây là nó có răng luôn. Một đoạn này thôi, ngay khúc này,